Build PC là gì? Vâng, câu trả lời rất đơn giản. Build trong tiếng Anh có nghĩa là xây dựng và Build PC có nghĩa là xây dựng nên dàn PC của bạn. Và cũng giống như là xây nhà vậy, bạn sẽ phải chọn nguyên liệu như là cát, sỏi, xi măng, gạch đá các kiểu. Rồi cuối cùng bạn lắp nó lại thành một cái nhà. Và tùy từng cái nhu cầu cụ thể thì cái nhà của bạn sẽ to, nhỏ hoặc là có những chức năng đặc biệt khác nhau. Và Build PC cũng như vậy, bạn cũng sẽ phải chọn những linh kiện như là card đồ họa, main chip, nguồn RAM tản, các thể loại. Và sau đó bạn lắp lại với nhau thành một bộ PC và đáp ứng được từng cái nhu cầu cụ thể khác nhau của bạn. Và cũng giống như xây nhà, nếu mà bạn chọn nguyên vật liệu xịn thì ngôi nhà của bạn sẽ đẹp và hoành tráng kiên cố. Và PC cũng thế, nếu linh kiện tốt và cao cấp thì sẽ mang lại hiệu năng tốt hơn cũng như là đắt tiền hơn. Nhưng quan trọng nhất là nó đáp ứng được chính xác cái nhu cầu mà bạn cần. Thế cho nên là chúng ta sẽ cần phải build PC custom là như vậy. Thần Y PC giải đáp mọi thắc mắc.